Mình tên là My, thuộc khoa đào tạo chất lượng cao, ngành công nghệ kỹ thuật cơ khí. Hôm nay mình xin đại diện cho nhóm mình giới thiệu về máy cắt táo tự động. Nhóm mình thì thuộc nhóm 2 do thầy Dương Thế Phong làm giảng viên hướng dẫn. Các bạn cùng theo mình để xem nguyên lý hoạt động của nhóm mình như thế nào nhé. Để giới thiệu về nguyên lý của máy cắt táo bát tự động của nhóm mình, thì đầu tiên mình xin giới thiệu về bảng nút của nhóm mình. Thì nhóm mình sử dụng 3 xi lanh, cho nên sẽ tương ứng là có xi lanh A, xi lanh B và xi lanh C. Xi lanh A đi ra, xi lanh A đi về, xi lanh B đi ra, B đi về và C đi ra, C đi về. Bảng nút của nhóm mình thì cũng gồm có nút reset, nút stop và một nút auto để chạy mạch tự động. Để cụ thể hơn thì mình xin trình bày rõ trên mô hình của nhóm mình. Đầu tiên thì xi lanh A sẽ đi ra chạy công tắc hành trình, xi lanh C sẽ đi xuống dập trái táo thành 4 mảnh, xi lanh C sẽ đi lên. Tiếp theo thì xi lanh A sẽ đi về, xi lanh B sẽ đi ra để đẩy sản phẩm ra ngoài và xi lanh B sẽ đi về. Kết thúc một chu trình hoạt động của mô hình. Và đó là toàn bộ quy trình hoạt động của máy cắt táo bán tự động của nhóm mình. Qua cái mô hình trên thì nhóm mình đã nhận được rất nhiều sự giúp đỡ từ mọi người, và đặc biệt là nhóm em xin gửi lời cảm ơn đến thầy Dương Thế Phong đã hướng dẫn tụi em rất nhiều kiến thức về bộ môn thủy lực khí nén và đã giúp tụi em hoàn thành được cái project cuối kỳ này. Trong quá trình làm cái mô hình này thì tụi em đã trải qua rất nhiều khó khăn, từ việc lên ý tưởng để lắp cái mạch như thế nào, rồi áp dụng nó với van với relay như thế nào. Từ đó thì nhóm em cũng đã xảy ra rất nhiều mâu thuẫn, nhưng mọi người đều cố gắng vượt qua để hoàn thành cái project này. Nhóm em cũng xin cảm ơn đến quý thầy cô đã tạo điều kiện cho nhóm em thực hiện tốt cái project này, và cảm ơn mọi người đã xem.